Ok, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Minh Play Game. Hãy like, share và subscribe để theo dõi series Game with Hero này nhé. Thì hôm nay ngày 14 tháng 5 thì game nó vừa cập nhật một cái phiên bản mới. Thì cái phiên bản lần này nó cũng mang đến nhiều những cái chỉnh sửa, cũng như là nó bổ sung thêm một số những cái event mới cho đợt này nữa các bạn. Thì bây giờ là mình sẽ xem qua cái bản update lần này nó có gì nhé. Thì đầu tiên là phần 1 là những cái sự kiện đặc biệt cho tháng 5 này. Đầu tiên là cái sự kiện bingo. Cái sự kiện bingo là một trong những cái sự kiện mà nó đã diễn ra trong game rồi. Thì ở đây nó bảo mình là sẽ tìm những cái vé bingo ở trong những cái golden chest và red chest, tức là những cái gương vàng và những cái gương màu đỏ. Thì hai cái gương này các bạn sẽ nhặt được ở trong auto battle. Rồi sử dụng những cái vé bingo này để hoàn thành cái bản bingo để nhận item thì cái này mình biết rồi ha. Kẹo đỏ red candy thì được giấu trong mỗi cái bản bingo. Thì nếu như mà bạn bắt được cái kẹo đỏ này á, thì nó sẽ cho bạn một cái hero chest nè, card chest nè, các gương premium gồm có forest, flame, frost, holy với trao. Thì nó ngoài những cái chest này ra, các bạn còn nhận được những cái rương hero mà nó theo những cái hệ. Thì cái này á, nghĩ là chắc là nó sẽ mở ngẫu nhiên ra toàn bộ những cái hero trong cái hệ đó, bao gồm cả normal, legend với mythic. Bản bingo sẽ hoàn thành khi mà bạn clear hết 12 bản và phần thưởng sẽ được tính. Thì ở đây nó sẽ cho mình xem phần thưởng nè. Nếu như bạn clear được một bản á, thì mình sẽ được một cái rương nguyên liệu nâng cấp theo tiến hóa hero. Hoàn thành 2 bản á, thì được 10.000 cái karma là cái kinh nghiệm để nâng cấp hero đó. Hoàn thành 3 bản thì được một cái rương legend là cái rương mở ra tất cả những cái hero từ cấp legend trở lên. Thì cái này chắc là mở luôn đó, chứ không phải là cái dạng mà chờ thời gian nữa đâu. Xóa được 5 bản thì được một cái khung hình rồng xanh. Xóa 7 bản thì được một vé chọn legendary. Cái này mình đang rất là cần nè, tại vì từ cái sự kiện lần trước tới bây giờ á, nó cũng hơn 15 ngày rồi, nhưng mà mình còn thiếu 5 cái mảnh của village bây giờ mình vẫn chưa kiếm được. Hoàn thành 9 bản thì được 1.000 game là cái nguyên liệu mà nó nâng cấp trang bị của hero á. Hoàn thành 12 bản thì được một cái rương premium hero chest. Cái gương này mở ra 10 tướng. Rồi cái sự kiện thứ hai là Lovely Bonwit, là đổi ở trong shop. Thì ở đây nó nói là mình sẽ tìm và nhận cái vật phẩm này ở trong auto battle. Phần thưởng sẽ diễn ra trong suốt thời gian diễn ra sự kiện. Thì mình sẽ đổi ở trong lobby là Basal Event Shop. Thì ở đây là nó có lưu ý cho mình là mình sẽ được đổi với những cái phần thưởng đặc biệt mà mình được lựa chọn. Ví dụ nó bao gồm cả cái rương mythic, rương legend và vé chọn đây ha. Rồi cái phần thứ hai là cái phần các giải đấu arena, đấu trường, vui boss, vui world sẽ được các trận đấu sẽ được liên kết từ đúp 1 cho tới đúp 11. Tức là những cái game thủ từ server 1 cho tới server mới nhất hiện nay là server 11 sẽ có cơ hội giao lưu với nhau. Ok, rồi cái phần thứ ba này là nó nói là những cái thay đổi về cân bằng tướng, cân bằng trong kỹ năng của tướng nè. Rồi trong đó mythic thì có Valkyrie, Gumiho, Alatnacha, Hodi, Thor, Asura với Gilgamesh. Tướng legend thì có Noda, Dracula, Vilatep, Medusa, Enkidu, Guangzhou, Quetzalcoatl, Jiangxi. Rồi còn cái tướng thường thì có Leonidas, Nightingale với Genghis Khan. Đây là những cái tướng mà nó sẽ thay đổi những cái skill để nó cân bằng lại. Rồi những cái hero mythic thì được Ranger, Assassin với May thì công tăng 10%. Còn những cái hero mythic warrior, support thì HP sẽ tăng 10%. Legend hero nói chung là nhóm công thì tăng 15%, còn nhóm thủ thì tăng 5% máu. Thì những cái thay đổi này thì mình sẽ xem ở trên cái trang Facebook của nó ha. Ngoài ra thì nó còn có một số cái điều chỉnh về hình ảnh. Rồi như vậy thì bây giờ là mình sẽ vào game để mình xem. Thứ nhất là mình xem cái sự kiện này nó như thế nào, và cái thứ hai là mình sẽ vừa kết hợp xem ở trên Facebook cũng như là xem trong game về những cái kỹ năng của hero nó đã thay đổi như thế nào các bạn.
Thì bây giờ mình tiến hành vào game đây. Ok, bây giờ mình trở lại rồi đấy các bạn. Thì bây giờ mình đã vào game rồi thì mình sẽ tiến hành mình xem qua cái sự kiện lần này trước ha. Đầu tiên là cái sự kiện bingo vào là mình thấy ngay nè. Thì cái sự kiện này diễn ra trong 14 ngày. Thì ở đây á, mình thấy á, là những cái phần thưởng của nó hiển thị ở đây. Đây là những cái phần thưởng mà nó đã giới thiệu trong phần update. Thì mình ở đây á, mình có sẵn 12 cái vé bingo. Đây thì ở đây nó giới thiệu cho mình là 2 cái gương vàng. Nó trong đó cái gương bình thường á, mình mở cái vé bình thường mình nhận được một trong những cái món này. Còn cái này thì mình sẽ nhận được những cái phần thưởng này. Đây ví dụ như là cái gương premium trao chat này ha, thì mình sẽ nhận được tất cả những cái hero trong cái hệ cao này từ cái cấp legend trở lên, từ cấp độ legend luôn, không có normal. Ở đây nó nói gì đây? Hoàn thành 6 vòng trước khi reset bingo và tìm 6 vòng để reset bon nè. Reset cái bon này. Ở đây nó có 2 ô đánh dấu chéo là mình không có được mở những cái này liên quan đến này. Achieve bingo, hoàn thành cái bo này mình cũng không biết nữa. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu mình tiến hành mình mở luôn coi sao. Đây 1 2 3 4 5 6. Đây được. Mình không biết mình mở như thế này có đúng không nữa. 6 like. Đây nó ghi là complete bo thì mình vẫn chưa hoàn thành được. Thì nó bắt mình phải hoàn thành ít nhất là 6 vòng như thế này thì nó mới cho mình reset cái bo này. Thôi bây giờ thì tạm thời cứ để đó, bởi vì mình không có còn đủ kẹo nữa, mình sẽ quay lại lần sau. Ở đây á, là cái event shop là nó sẽ cho mình đổi những cái bông hoa này, lấy những cái phần thưởng hot ở đây. Thì đây các bạn thấy á, cái phần thưởng ngon nhất á, là cái vé mythic này, 30 mảnh mythic là 6.000 bông hoa để đổi thưởng. Hiện tại mình đang có 177. Thì á, những cái phần thưởng giống như thế này nè, bắt buộc các bạn phải liên tục đăng nhập vào game để lượm những cái phần thưởng auto battle. Còn nếu như các bạn không thường xuyên vào á, thì các bạn sẽ không đủ những cái phần thưởng này. Thì các bạn cùng lắm các bạn chỉ lấy được tới những cái mốc dưới này thôi. Nhưng mà mình vẫn ưu tiên mình cố gắng cho đủ 6.000 điểm để mình lấy cái vé mythic trước, rồi sau đó những cái còn lại mình những cái nào cần thì mình lấy, những cái nào mình không cần thiết mình có thể bỏ qua luôn. Thì ở đây là mình cũng muốn hướng dẫn cho các bạn mà chơi miễn phí cách để mình chuẩn bị như thế nào để mình chuẩn bị cho những cái sự kiện giống như thế này. Thì đây là một trong 2 cái sự kiện mà nó kết hợp với nhau từ những cái vật phẩm. Thí dụ như là cái vé bingo này, vé bingo là nó sẽ được mở từ các cái gương rare chest giống như thế này. Còn cái thứ hai là cái gương vàng, khi mà các bạn mở auto battle nó sẽ xuất hiện. Đây cái gương vàng như thế này. Cái gương vàng này thì là có rất là nhiều sự kiện mà nó sẽ có những cái vật phẩm nó rơi ra từ cái gương này và cái gương rare chest hồi nãy đó. Thì để chuẩn bị cho các sự kiện như vậy các bạn nên để dành những cái gương này thiệt là nhiều, để dành thật là nhiều cho tới khi nào mà nó ra cái sự kiện như vậy những cái sự kiện ví dụ như bingo này nè, thì các bạn mở một lần luôn, các bạn sẽ được rất là nhiều vé, thì các bạn sẽ hoàn thành luôn cái sự kiện này. Thì đây không phải là một cái sự kiện duy nhất có vật phẩm rơi ra từ golden chest với rare chest, mà ngoài ra nó còn có thêm cái sự kiện giống như vừa rồi là nó cho mình xoay vòng xoay. Thì đây là cái vật phẩm mà nó rơi ra từ rare chest. Đây can be found in rare chest đó. Thì đây là cái vật phẩm, một trong những vật phẩm rơi ra từ các gương đó. Thì để các bạn tham gia các sự kiện đó một cách hoàn chỉnh mình không phải bỏ ra nhiều tài nguyên thì các bạn nên tích những cái gương golden chest. Còn dĩ nhiên các gương rare chest các bạn không cần phải tích, tại vì các bạn chỉ ví dụ như mình chơi miễn phí đi, cho mình chứa được 10 cái gương thôi, thì cứ tới mình mở ra thì cái rare chest nó sẽ lúc nào nó cũng có. Còn cái golden chest thì nó là những cái gương mà nó không có tốn cái ô chứa, thì mình cứ tích thiệt là nhiều, xong rồi tới cái sự kiện như thế này mình bung ra một lần thì mình mở được nhiều cái. Ví dụ như cái hot chocolate này, đây cũng là một cái vật phẩm rơi ra từ auto battle. Không phải
Như vậy là hiện tại là chỉ có cái đai này với cái bingo là hai cái sự kiện mà game nó đã cho ra. Thì đây là những cái vật phẩm mà lấy ra từ các gương. Còn những cái sự kiện ví dụ như là phần này đổi các vật phẩm lấy phần thưởng, thì những cái món này á, là nó rơi ra từ auto battle. Thì cái này á, nó chỉ xuất hiện trong cái thời gian diễn ra sự kiện đó, thì các bạn phải tập trung, mình canh giờ làm sao đủ 8 tiếng mình vô mình lãnh hết phần thưởng là được. Còn nếu như các bạn mà bỏ qua hoặc là mình quên nhận phần thưởng thì lúc đó mình sẽ bị mất cái cơ hội lấy những cái phần thưởng tốt nhất ở đây. Thì các bạn phải chú ý cái phần đó. Còn cái thứ ba, những cái sự kiện giống như là mở rương như là cái đợt Summon Hero vừa rồi á, thì mình phải tích lũy chip, mình phải để dành cái chip với cái diamond được một số lượng lớn để mình tham gia. Thì tới khi giống như là sự kiện vừa rồi nó diễn ra trong ngày đầu tiên là mình đã lãnh hết được tất cả phần thưởng của nó rồi, và mình chơi khoảng 16 ngày gì đó mình tích lại được 1000 chip, thì mình sẵn sàng mình chờ đợi cái sự kiện lần tới. Thì ngoài cái sự kiện đó ra, ngoài cái sự kiện mà Summon được vé hero ra, thì nó còn có cái sự kiện này là phân giải mảnh hero. Thì các bạn cũng có thể sử dụng chip, các bạn xả chip để các bạn chịu hồi và các bạn được các mảnh hero, các bạn xả trong cái sự kiện lần này để mình vẫn được đổi quà. Thì đó là cách để mình chuẩn bị cho những cái sự kiện nó diễn ra. Thì mỗi một cái sự kiện nó sẽ diễn ra trong vòng 2 tuần cho tới 20 ngày, từ 14 cho tới 20 ngày. Thì mình có nhiều thời gian để mình làm cái sự kiện này xong mình có thời gian mình chuẩn bị cho sự kiện lần tới. Thì tới khi nó ra thì mình có thể ăn chọn cái sự kiện đó mà mình không cần phải tốn để mình. Ok, bây giờ thì mình sẽ vào mình xem những cái con tướng lần này nó thay đổi như thế nào và những cái thông số của nó thay đổi như thế nào. Ví dụ như là Gumiho của mình, cái attack nó đã tăng lên rồi nè. Trước khi mà nó tăng thêm 10% thì nó ở 26.000 tấn công. Thì bây giờ mình sẽ xem những cái con nào mà nó thay đổi lần này. Đầu tiên là Valkyrie ở trong cái bộ list đây, nó nói thay đổi là cái kill đầu tiên Spear of Valkyrie. Đây, cái kill này và option thứ ba nó thay đổi là lúc trước là khi mà kích hoạt kill là có 60% nó sẽ xóa đi các buff ở trên những cái team địch. Thì lúc trước nó là một buff, xóa đi một buff. Còn bây giờ là nó sẽ xóa đi 3 buff. Ví dụ như là một con hero nào đó nó được buff 3 cái, tăng tốc độ, tăng tấn công và tăng chí mạng gì đó là 3 cái buff. Thì khi mà bị dính cái đòn tấn công của Valkyrie nó có tỷ lệ 60% xóa đi 3 buff của hero đó. Cái kill thứ hai là Guide of the Warrior. Đây là cái kill bị động thứ hai, cái kill bị động. Thì cái option thứ hai của nó là bây giờ lần trước là khi mà tất cả những đồng đội hàng trước, một trong bất kỳ đồng đội hàng trước bản thân nó hoặc là một cái đồng đội nào đó hoặc một con tăng khác, khi mà máu dưới 30% thì nó sẽ kích hoạt lên một cái khiên vô địch. Lần trước thì nó sẽ duy trì cái khiên đó trong vòng một lượt, nhưng mà mình vẫn cảm thấy một lượt nó vẫn phế. Thực sự là mình chưa sử dụng con này, nhưng mà mình có đánh với một số cái đối thủ họ sử dụng con này, thì khi đó mình thấy cái khiên nó bật lên trong một lượt cũng rất là phế, nó không có hiệu quả. Bây giờ nhà phát hành đã nâng nó lên thành 2 lượt, thì cái này nó sẽ mang lại hiệu quả hơn cho Valkyrie. Cái kill thay đổi thứ ba đó là Odin Blessing. Đây, cái option thứ hai là debuff dispel. Là lúc trước là ngẫu khi mà kích hoạt chiêu thức, khi mà nó dùng skill thì chọn ngẫu nhiên 3 đồng đội, có 60% xóa bỏ đi các debuff. Tức debuff là những cái mà hiệu ứng bất lợi ở trong team mình, nó bao gồm cả những cái hiệu ứng bị đốt cháy hoặc là đấm băng hoặc là giật điện nữa nhé. Thì tất cả những cái hiệu ứng nào bất lợi cho 3 đồng đội ngẫu nhiên của mình, nó sẽ xóa đi 3 cái hiệu ứng đó. Như vậy thì lần này đây là một sự tăng cấp sức mạnh cho Valkyrie, thì sẽ giúp cho cái tướng này được sử dụng hiệu quả hơn. Cái con hero thay đổi thứ hai là Gumiho thì cái chiêu Force Fire là cái skill của nó đó. Thì đây option thứ ba là khi tấn công, khi sử dụng skill sẽ chọn ra 3 đồng đội, 3 kẻ địch thấp máu nhất
giảm đi khả năng hồi phục máu 60%. Thì lúc trước á là nó cái hiệu ứng của nó là mục tiêu nào bị dính skill, mà khi mà nó dùng cái skill này nó chỉ đánh vào một kẻ địch duy nhất ít máu ở hàng sau, thì chính con đó sẽ bị giảm khả năng hồi phục máu 60%. Nhưng mà bây giờ nó chọn cho 3 mục tiêu thấp máu nhất của team địch, giảm đi 60%. Đây là một cái tăng cấp sức mạnh cho Gumiho. Cái skill thay đổi tiếp theo của nó đây, Spirit. Cái skill bị động thứ 3 lúc trước là sau khi giết kẻ địch 100% nó sẽ hồi phục ngay lập tức 30% máu, 30% HP, tức là nó giết xong là nó hồi liền 1 thanh máu. Nhưng mà lần này là nó đã thay đổi, nó đã chỉnh sửa thành hồi phục một cái lượng máu liên tục trong 2 lượt, và nó tăng lên 40, tăng cái lượng máu hồi phục lên. Thì đây mình thấy là 3%, thì tổng cái lượng máu hồi phục của nó là 70% trong 2 lượt, 70% lượng máu hồi phục liên tục trong 2 lượt. Như vậy đây là một cái kỹ năng mà tăng cấp sức mạnh nữa cho Gumiho. Thì lúc trước là cái này khi mà giết xong nó hồi lập tức 60% máu, nhưng mà cái này thì nó hồi liên tục, hồi cái lượng máu liên tục. Thì khi mà hồi cái lượng máu liên tục như vậy thì nó sẽ giúp cho Gumiho kéo dài cái sự sống của nó lên nhiều hơn, để phòng những cái trường hợp nào mà ví dụ như là cái lượng đó boost của mình support của mình không có hồi máu được, thì nó vẫn có cái lượng hồi máu của nó để nó đảm bảo cái khả năng sống sót của nó. Cái hero thứ 3 là một cái con nhện. Mình sẽ lọc nó ra như thiết. Đây cái con này Alatnacha ha. Đây là cái hero của cái team Regen, team chói. Thì cái kỹ năng Queen Capture là cái skill của nó, cái skill thứ 3. Cái option thứ 3 là lúc trước là khi mà kích hoạt skill thì 100% hồi phục cái lượng máu 24% trong 2 lượt. Giảm khả năng hồi phục 24% trong 2 lượt. Lần này là nó đẩy lên thành giảm 40% khả năng hồi phục, hiệu ứng hồi phục máu, tức là tỷ lệ trị liệu 40% trong 1 lượt. Thì cái này là theo mình đánh giá là nó giảm sức mạnh. Đây là nó giảm cái sức mạnh của cái skill này, bởi vì các bạn biết một lượt ở trong game thì nó không có giống như là tới lượt hero nào đánh xong rồi nó mới tính một lượt. Cái thân của nó là cái thân của cái lượt của toàn bộ trận đấu, cho nên là khi mà tăng cái lượt ở trong này lên thì nó là một cái tăng cường, nhưng mà nó giảm cái số lượng lượt xuống, tức là nó giảm sức mạnh. Nhưng mà ở đây là cái con nhện này nó tấn công, nó là class sát thủ, thì nó tấn công đầu tiên thì là có thể đảm bảo là tròn vẹn một cái lượt như thế này thì tới những cái đồng đội sau của nó tấn công vô thì cái khả năng hồi phục máu của bên kia nó thấp là đúng. Nhưng mà các bạn biết là trong một lượt ngắn ngủi như vậy nhiều khi cái lượt đó support của bên địch chưa có hồi được cái skill hồi máu, hoặc có thể là qua cái lượt tiếp theo người ta mới hồi máu thì sao, thì có phải là nó bất lợi không? Còn nếu như ban đầu là 2 lượt đi nhưng mà giảm 22% thì nó cũng đáng, tại vì trong 2 lượt đó thì kiểu gì support của người ta cũng sẽ có lần nó hồi máu cho đồng đội, thì lúc đó giảm ngay đúng cái lúc mà con kia nó hồi máu thì mới hiệu quả. Chứ còn mà trong một lượt ngay lượt đó nó không hồi máu mà sang lượt sau nó hồi máu thì cũng vậy. Cho nên đây là một cái giảm sức mạnh cho con này, mặc dù là mình vẫn không thấy nó được sử dụng nhiều. Hua đi là cái con support của team Regen. Đây team Regen luôn ha. Thì cái Fort Outbreak là cái skill của nó, option thứ 3 là lúc trước là khi mà kích hoạt cái skill này 60% sẽ xóa đi những cái debuff một cái, nhưng mà sau khi thay đổi thì nó sẽ xóa đi 3 cái debuff. Đây là một
cái sự thăng tiến, tăng cường sức mạnh cho Hundi. Inner Cannon là cái skill này. Option thứ hai lúc trước á là khi mà chết thì 100%, khi Hundi chết thì 100% sẽ hồi, lập tức hồi 32% HP cho toàn bộ đồng đội. Bây giờ nó tăng lên thành 35%, thì đây là một cái tăng cấp sức mạnh cho Hundi. Thì Hundi được búp. Tiếp theo là Thor. Đây Thor thì cái skill cuối cùng của nó, cái skill bị động này, lúc trước là khi kích hoạt cái skill này 100% đánh ra ba cái dấu ấn trên ba cái địch ngẫu nhiên. Thì khi mà người ta đánh vào trúng cái kẻ địch ngẫu nhiên đó thì nguyên một hàng sẽ chịu 30% sát thương. 30% sát thương thì mình không biết 30% sát thương này là tính theo attack của Thor hay là attack của cái tướng tấn công đó thì mình chưa biết, nhưng mà nó tăng cấp từ 15% lên 30%. Đây là một cái tăng cấp rất là mạnh cho Thor. Thì Thor là một trong những cái tướng mà sẽ đáng sử dụng sau này, và nó sẽ xuất hiện rất là nhiều nữa. Nó có thể kết hợp được rất là nhiều tướng khác. Rồi Asura là cái con sát thủ này. Thì cái skill cuối này đây là cái skill của Asura. Thì khi mà nó tấn công á, tất cả những cái kẻ địch nào mà bị dính cái hiệu ứng Red Flame, cái hiệu ứng bị thiêu đốt á, tức là khi mà nó tấn công bất cứ cái kẻ địch nào mà nó đang bị dính cái hiệu ứng đốt cháy á, thì nó sẽ gây thêm một cái lượng đam 60% cái lượng sát thương của nó, sát thương của Asura đó. Thì đây là một cái hero rất là mạnh, nó có khả năng one hit kill một tăng luôn. Lúc trước đó là cái sát thương nó là 35%, nhưng mà bây giờ nó đã điều chỉnh lên 60%. Đây là tăng cấp sức mạnh cho Asura. Noda. Noda đây là cái con tướng sát thủ của Team Shop. Thì cái skill Silver Hero. Rồi đây cái hiệu ứng đầu tiên, khi mà HP lúc trước á, là khi mà máu của tấn công vào máu kẻ địch trên 50% thì 100% chí mạng, cộng thêm 5% chí mạng trong một lượt. Tức là nó đánh vào cái kẻ địch từ 50% máu trở lên thì nó sẽ tăng thêm 5% chí mạng. Nhưng mà bây giờ là nó chỉnh sửa lại là 30% cộng thêm 30% tỷ lệ chí mạng, thì gần như đây là một cái tỷ lệ chí mạng rất là cao, đánh vào con này chí mạng của nó. Đây là tăng cấp sức mạnh cho Noda. Cái skill thay đổi thứ hai, Cloud Solat. Thì cái option đầu tiên khi mà kích hoạt cái skill này, khi mà nó sử dụng skill thì là kẻ địch bị dính cái skill đó sẽ bị giảm 40% tỷ lệ hồi phục. Nhưng mà ở đây là nó sửa lại là hai kẻ địch cái kill này tấn công vào kẻ địch ít máu nhất, còn này nó bảo là hai kẻ địch. Thì mấy bạn biết ở đây á, khi mà nó dùng cái từ là hai kẻ địch như thế này, nếu như mà nó không sử dụng cái từ random á, ngẫu nhiên á, thì nó sẽ tính theo thứ tự từ trên xuống. Mà ở đây á, là nó tấn công vào một cái địch ít máu thì kẻ địch đó trong team của đối thủ, thằng nào ít máu nhất ở hàng trước hoặc hàng sau, thì nó sẽ tính vô, nó sẽ tính từ cái vị trí của thằng đó trở lên, từ cái vị trí của thằng đó trở lên. Tức là nếu như mà kẻ địch đứng vị trí đầu tiên ở hàng số 3, vị trí số 3 tức là vị trí đầu tiên ở hàng sau của cái đội hình 24, thì là
hàng trước sẽ có một con nó bị dính cái skill đó, nó bị dính cái hiệu ứng đó. Thì theo mình quan sát là nó là vậy. Rồi cái con tiếp theo thay đổi là Village. Village thì lúc trước cái skill của nó là tấn công toàn bộ cái địch hàng trước, nhưng mà bây giờ nó sẽ chuyển thành tấn công ngẫu nhiên 3 cái địch rồi. Tấn công ngẫu nhiên 3 cái địch. Thì là mình đánh giá, theo đánh giá của mình á, thì đây là một cái bước lùi cho Village, một cái sự giảm sức mạnh nhẹ cho Village. Tại vì giống như các bạn biết á, khi mà mình chơi Village nó tấn công toàn bộ một hàng như vậy á, kết hợp thêm Alexander thì gần như là cái skill của nó đánh thẳng vào hàng sau là 5 người bị dính cái skill cũng 100% đam. Nhưng mà bây giờ á, nó chuyển thành đánh ngẫu nhiên 3 người cũng dính 100% đam, như vậy là nó giảm cái lượng sát thương của Village xuống. Đây là một cái giảm sức mạnh của Village. Nhưng mà nếu như mình chơi Village kết hợp thêm Thor thì có khả năng là nó cũng sẽ gây đam cho cả hai hàng. Ví dụ như là một đòn đánh ngẫu nhiên hàng trước hàng sau và dính cái hiệu ứng dính trúng cái kẻ địch mà đang có cái hiệu ứng búa xét của Thor thì nó sẽ gây đam cho cả hàng. Thì cả hàng trước hàng sau sẽ bị dính sát thương, nhưng mà cái tỷ lệ như vậy thì nó rất là thấp. Thì đây là một cái giảm sức mạnh của Village. Cái con được điều chỉnh tiếp theo là Ganjua. Này, cái skill bị động thứ nhất, option thứ hai, Rotfire. Rotfire này là nó giống như cái skill bị động của Alexander, nhưng mà ở đây là nó nói thẳng luôn là nó sẽ nhắm vào support của bên đối phương, chứ không phải là một vị trí hàng 2 nữa, hàng sau nữa. Cái skill bị động thứ hai, skill bị động thứ hai option 1 thì khi mà tấn công thường á, có 25% lập tức hồi máu 15% trong một lượt. Lúc trước á, cái skill này á, là liên tục hồi máu trong 2 lượt, bây giờ nó sửa lại thành trong 1 lượt. Thì đây là một cái búp cho Quan Vũ. Mình nghĩ đây là một cái búp cho Quan Vũ. Tại vì á, là cái tỷ lệ khi mà nó đánh thường như vậy á, mình nâng cái chỉ số mà double attack lên cho nó thì cái khả năng nó đánh được nhiều đòn đánh thì nó hồi phục máu liền ngay lập tức, không có phải mà kéo dài thời gian. Khi mà cái lượng máu của tăng mình hồi càng nhanh á, thì nó càng trâu, nó càng khỏe. Còn cái skill thứ ba đây nè, skill thứ ba này lúc trước nó là lập tức hồi máu, nhưng mà bây giờ là nó hồi máu liên tục trong 2 lượt. Khi mà triển khai 3 đòn tấn công liên tục thì 100% sẽ hồi 20% lượng máu liên tục trong 2 lượt. Ở đây cộng 0.8%, ví dụ như nâng lên level 10 là tổng cái skill này là hồi 28% máu trong 2 lượt. Thì cái này tính ra lại là một cái lượng giảm sức mạnh. Mình không chắc. Tại vì cái này thì phải vào thực tế tùy những cái tình huống. Ở đây nó chỉ thay đổi vị trí của hai cái skill này thôi. Nhưng mà nếu như mà nó chỉ thay đổi một cái skill này á, thì nó là búp. Còn nếu như mà nó thay đổi vị trí của hai skill này á, mình chưa sử dụng Quan Vũ cho nên mình không đánh giá được cái lượng máu nó hồi như thế nào. Thì cái này á, nếu như mà bạn nào có sử dụng Quan Vũ á, thì có gì phản hồi cho mình biết là cái lượng máu của nó sẽ thay đổi như thế nào, và cái khả năng đứng vững trên trận đấu của nó sẽ như thế nào ha. Tiếp theo là cái con tăng của hệ quả này, Westcott. Cái skill của nó option thứ hai, khi mà kích hoạt skill là có 60% xóa 3 cái debuff của 3 đồng đội. Lúc trước là nó chỉ có 1 thôi, còn bây giờ nâng cấp lên 3 debuff. Rồi cái skill bị động. Skill này cái option thứ hai thì khi mà kẻ địch
tấn công. Nếu như mà kẻ nào tấn công vào cái hero này thì có 40% xóa đi 2 cái búp của cái địch đó. Này tăng tỷ lệ lên thì đây là một cái tăng cấp sức mạnh. Lúc trước thì nó chỉ xóa đi 1 cái búp thôi, giờ nó xóa 2 cái búp thì cái con này nó được tăng cấp sức mạnh hơn. Nhưng mà bên team quả thì có rất là nhiều hero nổi trội, thì mình cũng không nghĩ cái việc tăng cấp này sẽ mang lại hiệu quả cho hero này và hero này sẽ được ra chiến đấu. Thì mình không nghĩ vậy, tại vì bên team quả rất là nhiều hero khác nổi trội hơn hero này. Zhang Ji là cái con bên hệ độc. Đây là một sát thủ của hệ độc. Power of Talisman. Đây cái skill bị động này, option thứ 2. Khi mà kích hoạt skill, khi mà sử dụng skill thì có 100% gây thêm 15% đam trong 2 lượt. 15% trong 2 lượt. Lúc trước của nó là đam tu là 50% và bây giờ còn 15%, như vậy là giảm sức mạnh rồi các bạn. Đây là giảm sức mạnh cho con Zhang Si này. Thì không biết là có người nào sử dụng con này hiệu quả không, nhưng mà bây giờ nhà phát hành nó đang giảm sức mạnh của con này. Giảm sức mạnh có nghĩa là con này đang rất là mạnh, cho nên họ mới giảm sức mạnh. Cái chiêu Razor Hand này, cái option thứ 2. Khi mà kẻ địch trên 50% máu, 30% sẽ làm gây ra cái hiệu ứng độc. Lúc trước là 100% thì bây giờ giảm còn 30%, lại là giảm sức mạnh. Giảm sức mạnh cho Zhang Si này. Thì đây hẳn là một cái tướng rất là hữu dụng, rất là mạnh, cho nên là người ta mới giảm sức mạnh như vậy. Leonidas là cái con tăng này. Warrior Drive. Skill bị động, option thứ 2. Khi mà kích hoạt cái skill sẽ dựng lên một cái khiên liên tục 10%. Lúc trước là nó bảo là cái khiên 20%, bây giờ còn 10%. Như vậy á, nếu như mà theo cái thông tin này á, thì nó có nghĩa là giảm sức mạnh của cái khiên này xuống. Nhưng mà mình không nhớ lúc trước á, là cái nó có cái lượt không, ví dụ như nó dựng lên cái khiên trong bao nhiêu lượt đó. Bây giờ nó chuyển thành liên tục, như vậy có nghĩa đây là búp. Còn nếu như mà lúc trước nó vẫn liên tục thì đây là giảm sức mạnh. DC Bastard là skill này. Khi mà lượng máu dưới 50%, 100% sẽ bật lên một cái khiên 10%. Lúc trước là 30%, giờ 10% trong 3 lượt. Lúc trước mình không nhớ cái khiên này nó kéo dài trong bao nhiêu lượt, có thể là 1 lượt, 2 lượt. Ở đây là trong này họ không có ghi kỹ, họ chỉ ghi cái con số thay đổi thôi. Nếu như họ chỉ thay đổi con số này thôi thì đây là giảm sức mạnh, giảm từ 30 cho tới xuống 10%. Nightingale. Cái kill này khi mà đánh thường có 20% hồi máu liên tục. Lúc trước là 70% hồi 70% lượng máu liên tục trong 3 lượt, bây giờ giảm còn có 30%. Thì đây là cái giảm sức mạnh của Nightingale. Ok, mình quay lại ra đây các bạn. Thì vừa rồi game nó mới báo là mình không hoạt động, không làm gì hết, cho nên là nó đẩy mình ra ngoài. Bây giờ mình mới quay lại. Bộ lọc đâu rồi. Ok, cái hero tiếp theo đó là Gilgamesh, một hero của bên team Stun. Đây này mình vẫn chưa có. Thì cái skill của nó là Summer Resolution. Option thứ 2 là khi mà né được sẽ có lập tức hồi 15% máu, có tỷ lệ 30% hồi 15% máu. Lúc trước cái tỷ lệ này là 80%, thì đây nó giảm cái tỷ lệ này xuống rồi. Tại vì cái hero này nó quá bá mấy bạn. Nhiều khi là giết sạch toàn bộ team địch, nhưng mà còn đúng một cái hero này nó vẫn sống mà nó cứ sống thôi. Chỉ cần build mắt né cho nó là nó hồi máu liên tục, như vậy là không có cách nào để giết nó hết. Thì cho nên vì vậy á, nhà phát hành mới giảm cái sức mạnh nó xuống.
cái hero cuối cùng được điều chỉnh là Genghis Khan. Đây, cái skill bị động này, option thứ hai là khi né lập 30% lập tức hồi 15% máu, lại là một hero né khác. Lúc trước cái này tỷ lệ là 80%, nhưng mà bây giờ giảm xuống còn 30%, giống như Geomet thôi. Thì là ở đây là họ giảm cái sức mạnh của Genghis Khan, họ tăng cái sức mạnh của cái hero tăng còn lại, cái con Westercott này. Đó, thì có khả năng cao là cái hero này nó sẽ thay thế cho Genghis Khan. Có khả năng hero này nó sẽ thay thế cho Genghis Khan, bởi vì cái tính đa dụng của nó mang lại cho đồng đội của mình, vừa xóa bút của đối phương mà vừa xóa đi bút của team mình nữa. Thì tính ra nó sẽ hữu dụng hơn cái hero này, nó sẽ hữu dụng hơn một cái hero mà chỉ biết đứng chống lưng tăng đồ này nọ, mặc cho đồng đội chết xong rồi nó vẫn sống. Thì Westercott nó sẽ hiệu quả hơn Genghis Khan trong thời gian tới. Nếu như mà bạn chơi team hỏa thì bạn nên đầu tư vào Westercott. Đó thì toàn bộ những cái mà cập nhật và chỉnh sửa ở đây. Thì theo như video của mình, theo như những cái gì mình phân tích thì sẽ có một số hero nó sẽ được sử dụng nhiều hơn nữa trong thời gian tới. Ví dụ như Thor, Asura nè, Noda, Quang Vũ, Westercott. Nói chung là những cái hero nào nó được tăng cấp sức mạnh thì các bạn nên chú ý sử dụng nó từ bây giờ, build nó sẽ hiệu quả hơn. Gumiho thì cũng ổn, Gumiho thì cũng được tăng cấp sức mạnh. Và các bạn lưu ý là những cái hero legend tăng và support này cái lượng tăng của nó lên không có đáng kể, nó chỉ tăng có thêm 5% máu thôi. Trong khi những cái hero mà tấn công legend cũng như là toàn bộ hero mythic đều tăng trưởng rất là mạnh, mà hero warrior với support của legend thì lại tăng rất là ít. Như vậy thì các bạn nên chú ý sử dụng những cái hero công của legendary và những cái hero mythic nhiều hơn trong cái team của mình. Thì hôm nay cái video của mình đến đây là mình muốn giới thiệu cho các bạn cái bản những cái sự kiện lần này và những cái điều chỉnh hero lần này, thì để mình có một cái hướng mình xây dựng một cái team cho nó hiệu quả hơn trong thời gian tới. Thì đánh giá của các bạn đối với những cái hero lần này như thế nào, những cái điều chỉnh hero này như thế nào đó, thì có gì các bạn cứ comment chia sẻ quan điểm của mình ở dưới phần bình luận. Thì mình cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi kênh của mình đến bây giờ. Thì mình xin chào và hẹn gặp lại các bạn.